Nhận định Olympic Iran vs Olympic Việt Nam 18 giờ 30 phút ngày 21 tháng 9, vòng bảng ASEAN 19. Nhận định Olympic Iran vs Olympic Việt Nam 18 giờ 30 phút ngày 21 tháng 9 tại vòng bảng ASEAN 19. Dự đoán tỷ số Olympic Iran vs Olympic Việt Nam của các chuyên gia phân tích. Nhận định Olympic Iran vs Olympic Việt Nam tại vòng bảng ASEAN 2023. Olympic Việt Nam có chiến thắng ở trận đấu mở màn vòng bảng ASEAN 2023 khi đánh bại Olympic Mông Cổ với tỷ số 1-2. Trong bối cảnh hai đội bóng mạnh nhất bảng B là Olympic Iran và Olympic Saudi Arabia cầm chân nhau với tỷ số hòa 0-0 ở lượt trận đầu tiên, thầy trò huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn tạm thời vươn lên ngôi đầu bảng đấu. Tuy nhiên, huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn không thể vui khi đội nhà để thủng lưới và nhiều cầu thủ phải nhận thẻ phạt. Đó sẽ là rắc rối lớn cho đội Olympic Việt Nam bởi phía trước là hai màn so tài đầy khốc liệt trước Iran và Saudi Arabia. Ở lượt trận thứ hai của bảng B, Olympic Việt Nam có trận đấu then chốt trước Olympic Iran. Trong bối cảnh vòng loại trực tiếp sẽ lấy 4 trên 5 đội đứng thứ 3 vòng bảng có thành tích tốt nhất, Olympic Việt Nam vẫn có cơ hội giành giấy đi tiếp nếu có được một kết quả hòa trước U23 Iran. Tất nhiên, để làm được điều đó, các học trò của huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn cần phải giữ được cái đầu lạnh và nỗ lực hết mình ở cuộc cự này. Thực tế, hy vọng quan điểm của Việt Nam là không phải quá thấp khi Olympic Iran dự giải với vô số bất ổn. Nên nhớ, trước khi tham dự ASEAN đang diễn ra tại Trung Quốc, Olympic Iran đã gây thất vọng khi không thể vượt qua vòng loại giải U23 châu Á 2024 diễn ra đầu tháng 9 này. Thậm chí, Olympic Iran sở hữu phong độ rất thường khi thắng có 2 lần ở 8 trận gần nhất tại mọi đấu trường. Kịch bản mỗi bên có một điểm có vẻ hợp lý ở thời điểm này với cả hai đội. Thông tin lực lượng Olympic Iran vs Olympic Việt Nam. Ở trận hòa với Olympic Saudi Arabia, Olympic Iran chỉ đăng ký 16 cầu thủ. Theo truyền thông Iran, huấn luyện viên Reza Ener trên mắt ít nhất 5 cầu thủ do chấn thương hoặc không thể nhập cảnh hoặc do câu lạc bộ trong nước không nhà bởi phải thi đấu AFC Champions League. Đây là tổn thất vô cùng to lớn với Olympic Iran. Tuy vậy, họ vẫn đảm bảo được quân số 16 cầu thủ trước cuộc đối đầu với Olympic Việt Nam. Trong lúc đó, Olympic Việt Nam nhiều khả năng sẽ có được đội hình mạnh nhất. Trước đó, huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn có chút lo lắng khi Mạnh Dũng bị mất đỏ trong lúc Tuấn phải vì đau ở chân. Đó là lý do mà cả hai không thi đấu ở lượt trận đầu tiên. Về hình dự kiến Olympic Iran vs Olympic Việt Nam. Olympic Iran, Hosseini, Aslami, Fala, Udazi, Zafari, Khodabandeh, Hamidifa, Mamizadeh, Motahari, Nasibi, Ramil. Olympic Việt Nam, Sĩ Huy, Tuấn Tài, Nguyên Hoàng, Đức Anh, Minh Trọng, Đức Phú, Đức Việt, Đình Bắc, Quốc Việt, Thành Ngàn, Mạnh Dũng. Dự đoán kết quả Olympic Iran vs Olympic Việt Nam 1-1.